Witcher's contact in Velen was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first. The Witcher learned nothing from the spy's corpse, but the Wraiths had failed to find his notes. Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron, a local warlord, and that she'd quarreled with a witch. Hey, chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình, và mình là BB Gamer đây. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tập tiếp theo của The Witcher phần 3. Thì ở tập trước là chúng ta đã hỏi được cái người thầy tu. Thì chúng ta đã biết được là nhà của ông Lam Tước này có một cái biến gì đấy mà ông ấy không kể chúng ta ấy, liên quan đến cả một cái đứa trẻ con bị chết. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu xem câu chuyện nó như thế nào. Thì sau khi trở lại cái thành này thì mình thấy được là nó đang bị cháy. Chúng ta phải vào tìm hiểu xem như nào. Oswin! Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. Rồi. Rồi sẽ cứu. Hurry now, quick! Ok, thì bây giờ chúng ta phải cứu người ở trong cái chuồng ngựa nó bị cháy. Trong khi bao nhiêu quân lính mà chả đứa nào mang nước lên dập cả. Bó tay bọn này. Đâu ấy nhỉ? Mình chả nhìn thấy cái gì cả. Ôi chết rồi, sao thêm dương khí à? Thêm dương khí. Cái tương khí phải chui ra đã. Ở bên trong không biết là cứu cái thằng kia ở đâu. Ở đây. Thấy to như thế này mà không có đứa nào lính sáng này, không thằng nào dập lửa. Bó tay. We've a hero in our midst. The horses. Why, I'm prepared to forgive you the drubbing you gave those pricks at the crossroads. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? Bây giờ mình nói trúng tim của ông đấy, ông trúng cái chuyện của ông đấy. Bây giờ ông ấy nổi khùng. Ông nổi khùng với tôi á. Dám nổi khùng à? Bây giờ Lam Tước tôi cũng không sợ luôn. Cho uống mấy hớp nước cho tỉnh. Đấm rụng cả răng. Các bạn để ý, đấm gãy cả răng. Tím cả mắt.
Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. Sao bây giờ lại And phủ on nhận? Anna. That's another story. She always knew how to spark my ire. Anna là sao bà ấy khiến ông nổi giận? Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. Ông chưa từng đánh con gái sao? Expect me to believe you were a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? Nghe như kiểu ông ấy rất chiều con gái. If I knew. Biết là lời nói tin là bao nhiêu phần trăm. Did run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? Họ chạy trốn như thế nào? Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Tiếp đó chuyện gì? What happened next? Next, it only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. Instead, Cái dấu hiệu máu ấy, mình nghĩ là đấy là rượu chứ không phải máu. Ông ấy tưởng là máu. she'd miscarried. À, không phải. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Thôi, đồng cảm với ông tí tí. Seen a lot of dead in my time, but that must have been hard. Unspeakably so. My legs gave out. I saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But compared to this, all that was a rabbit's prick alongside a great oak. And the guilt is all mine. We don't know that yet. The amulet Anna wore could be linked somehow. Maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? Wrapped it in a clean sheet and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna
The little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child. Vậy là cái vụ ẩu đả đấy mình nghĩ là do ông này ông uống say rượu xong ông đánh bà ấy, sảy thai. Chắc là thế. Rồi, đồng cảm tiếp. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? Ông không cần đến mấy chi tiết làm gì. Details you don't need to know. There's a bond of blood between this creature and your wife and daughter. I can use that bond to find them. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Được, tôi làm theo cách của ông ấy đi. We gotta find the botchling first. I'll show you where I buried him, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. Bắt đầu đi. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Và bây giờ chúng ta đi tìm cái mộ đứa trẻ sơ sinh ấy. A bit further. Follow me. Ông này ông ấy chôn ở gần nhà. Bây giờ đang là gần 12 giờ đêm. No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Ta đang đi ra ngoài này. Trời thì mưa gió, sấm chớp âm u. Vãi chưởng. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm plowing now I've done wrong. Good. Không biết ông sai rồi thì tốt. Graves dug up and empty. What's that mean? Botchlings on the prowl. Ôi vai. Tức là nó tự đội mồ lên rồi. Vai cả trưởng. Look. Kinh vai. Ui. À. Ghê vai. Take it in your arms, quick. And if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bây giờ chúng ta phải để ông ấy bế con ông ấy. It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Merciful gods. Wow. Ồ. À, kinh. Bây giờ nó thành quái vật rồi. Ghê quá. As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into. Đi thôi, đi thôi. Chúng ta phải đi theo ông ấy về trước cửa nhà luôn. À, con quái vật nhìn ghê.
Các bạn nhìn thấy nó ghê không? Là dãy ruộng à? Cái gì đấy? Spectres. Eventually sent to trade. À thì ra là cái con đấy có cái mùi dẫn đến cái bọn này. Dùng phép axi. Ta phải trấn tĩnh cái con này. Me? Nothing. This is your job. Và trước tiên mình nghĩ là mình sẽ tạo một cái giáp. The tales are true, by tomorrow it'll be a leprechaun. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. Bạn nó nhìn ghê, nhìn nó ghê á. Thả ra khi nó cắn chết ông này luôn. Lửa. Ôi, bọn này nó tấn công rồi. Nó đông quá. Nó còn biến được cơ chứ. Tụi nó đông quá. Wow. Vai luôn. Chosen a name? No. So think of one. It's important. Không biết có phải gặp cái bọn đấy đâu. Có vẻ là nhờ đến nơi rồi. Ok. Wow. Bây giờ nó yên rồi, chắc là chúng ta dùng phép đấy là nó nhìn ghê. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. Bây giờ đang thực hiện nghi lễ để Your home. giúp nó giải thoát. Was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me. You who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya, and embrace thee as my daughter. Wow. Good. Now bury the body. Có hiệu nghiệm luôn. Tự tay phải chôn con gái mà con gái còn chưa kịp chào đời. Lý do vì sao bà vợ bỏ đi. What now? In one day's time, Dea should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But No buts. Just Witcher's Như work kiểu left to do. Hera đang đuổi khéo Gotta ông ấy wait a day đi. and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. Ta đang đuổi khéo ông ấy đi.
Tại có tiếng mở cửa nhỉ? Lúc lửa đêm. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Bây giờ chúng ta đang triệu hồi con đấy. Nó vẫn còn cái hình dạng này. To you by blood. Nó vẫn còn cái hình dạng này. Mà chỉ chúng ta mới nhìn thấy, người dân không nhìn thấy. Chúng ta mới nhìn thấy được linh hồn của nó. Bây giờ như kiểu biến thành linh hồn rồi. Giờ đang dẫn chúng ta đi đến nơi mà bà vợ của ông ấy đang ở đấy. Người dân không nhìn thấy gì luôn. Đúng à? Sợ săn quái vật không sợ cái gì cả. Bỏ qua bọn ấy đi, thì chúng ta đang làm nhiệm vụ mà chúng ta đâu cần thiết phải chiến đấu với chúng nó. Lửa đêm đi giữa rừng với một cái linh hồn. Đây à? Ở đây đây. Đây rồi, đến rồi. Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around though. Clothing. They change in here. À, dạ bà, đây là quần áo của bà ấy. Bà ấy vứt đây. Có cái ngôi nhà này không có cửa sao? À, ồ. A bracelet. One of them must have dropped it. À, chúng ta phải đi lần theo cái dấu vết này. Từ mình lấy đồ á. Có dấu vết đến đây là hết rồi. Quay lại nhỉ. Cái nhà này đâu có vào được. What? Đây là dấu ngựa này. Như dấu móng chân ngựa ấy. Có gì? Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Both were here. I'm going the right way. À, thì ra là Wants to show me something more. chúng ta chỉ ở đây chỉ thấy được cái dấu vết thôi. Đi tiếp. Vẫn chưa đến nơi. Con quái vật vẫn đuổi sau lưng. À thôi, mình bỏ qua nó. Mình cứ tưởng là đến đấy là đến cái ngôi nhà là cái bà ấy trốn đấy, nhưng mà không phải. Chúng ta chỉ thấy được cái manh mối thôi. Quái vật kìa. Bỏ qua. Vô cái gì mà vô. À, phải đánh nhau rồi. Necrophages had a field day. Still with a closer look. Bọn này bọn zombie.
Ôi nó lổ. Nó lổ. Should examine that horse carcass. Nhặt đồ bọn nó. À, đây là xác con ngựa. Chắc là có manh mối. Nhau bọn này tốn máu á. What do we have here? Bones have been here a while. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Thì ra là con ngựa mà Giant claws. mẹ con bà Made these marks. vợ ông Nam Tước dùng để trốn, nhưng mà chắc đến đây là bị tấn công. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? Nó chứ còn gì nữa. Head torn clear off. Takes incredible strength. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Vậy là chỗ này có một con quái gì đấy rất là khỏe, nó tấn công con ngựa. Ta phải đi tiếp. Xa phết. Đang đi vào rừng ấy chứ không phải là ở bên ngoài nữa. Là tránh đụng độ với bọn quái vật thì càng tốt. Nhanh đến đây. Mình cứ tưởng là ở đây đánh nhau gì, hóa ra là cái linh hồn nó chỉ dừng lại. Đi thôi. Go. Liệu phải đây không? Get here. A fisherman's hut. Đây rồi. Seems she wants me to take a closer look. Who's that? Other room. Go on now. Ta vừa vào nhà một người dân. Our hut's out of the way. Mà thế quái nào nửa đêm mà người ta không ai ngủ. Hài hước thật. It's nothing. Just need information. Looking for two women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet boy. Trẻ con không bao giờ nói dối cả. Nó biết là nó sẽ nói ai. Cháu đã gặp ai? Hỏi đúng đứa trẻ con. I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were ragged. Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than to Crow's Perch with a baron. Why? 'Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I means. Everyone knew, but not a one. Đấy, biết ngay mà. Finger for the stop it. Ông Lan Tước đấy à, ông ấy bạo lực gia đình. Bà ấy không chịu được, bà ấy bỏ đi. For like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses.
cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. But then I saw it. Fiery marks on her hands. What? What marks? These, well, like burned on with hot iron. On the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Tự nhiên cái tay mà lại cháy lên được sao? Scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. Có chuyện gì xảy ra? Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. Crickets all went silent of a sudden, and then, from the woods, a roar. Broke out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for Con trên cái eyes. nhà kho luôn. Khiếp, ông mới tả con Thought I quái was vật. done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. 'Twas the only reason we escaped. The miss wanted to go back for her mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. Sao anh lại giúp? Why help them at all? You risked a lot. I'd a debt. Owed Miss Tamara. 3 moons passed, a fever gripped my boy. We thought he was done for. Tamara learnt it. Brought food and salves. We're poorer than dirt itself. She saved my boy. No 2 ways about it. Me, myself, I'd have never dared to help. But my missus told me a time of war and contempt's come. A time of folk gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Thì Very wise woman. hai vợ chồng này chỉ là trả ơn lại Shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. bà vợ ông ấy thôi. Ông làm tước thôi. Thanks for your help. The lady, she'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. Ok, thì bây giờ chúng ta vừa biết được thêm số thông tin. So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. Bây giờ cái đứa nhỏ đấy biến thành cái linh hồn để phải ủng hộ cho cái gia đình ông Lam Tước. Thì bây giờ chúng ta đã biết được cái thông tin về cái việc mà vợ bà ấy biến mất. Mình nghĩ là sẽ đi tìm cái con gái của ông ấy trước. Nhưng mà xa quá nhỉ. Có nào để có biến nó nhanh hơn được không? Xa vãi. That's it, Roach. Whoa. Ở đây có thuyền bè gì cho chúng ta đi nhanh không? Không có. À, nói chuyện với ông Lam Tước trước. Ok. Mình đánh dấu à? Ta phải trở về nói chuyện với ông Lam Tước về tung tích của con gái của ông ấy, bà vợ của ông ấy đã mất tích rồi. Bị quái vật bắt.
Đang phi nước đại nhanh nhất có thể. Ông ấy bạo lực gia đình như thế mà không bỏ đi mới lạ. Ồ, sao nó không phi nữa? Rồi vắng người. Đây cần tài điều khiển của chúng ta. Lái ngựa còn khó hơn cả đi xe máy ha. Rồi xuống ngựa rồi. Remember me? Stable hand pulled you out of the fire. We'll never forget that. Here, I'm grateful. À, ngon. Chúng ta cứu được một mạng người, chúng ta được 20 đồng. Tốt quá. Tôi làm điều tốt, tôi không mong muốn được báo đáp đâu, nhưng mà vẫn cho tiền thì mình xin. Witcher, a word, please. What? Believe we've not had the pleasure. They call me the Sergeant. Left over from my army days, you understand. When me and Philip, meaning the Baron, served under a Temerian banner. Wanted to ask you about something. What? What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. Ông ấy buồn đến mức mà không ăn uống gì cả. There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Mà đồng cảm với ông ấy. Your Không có vẻ ông ấy buồn quá. It must hurt bad, but there wasn't anything we could do. Mà đây là tất cả những gì ông ấy, Not now, hậu quả của ông ấy. not anymore. Nhưng bây giờ ông đang buồn thì chúng ta đồng cảm tí vậy. Clear. Should I acted earlier? Taken them all from this damned villain? In this hole, this reesty mire, nothing could go right here. Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Tại sao không dùng mấy thông tin này để đổi lấy một số thông tin của Siri nhỉ? Chúng ta đang biết thông tin mà. News for me? Your daughter's in Oxenford. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it is helped her. I need to know for certain she's safe. Go to her. You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. Thôi được rồi. That much I can do. I'm grateful. Take this. Call it enticement. And this might prove useful. What is it? A letter of safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontar Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one.
Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Siri, like we agreed. Đúng rồi, ta còn phải biết thêm thông tin. A word once given. Làm bao nhiêu chuyện thế mà chưa cho thấy thông tin nào là không được. We took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs gone stiff from so much bed rest. That lass of yours, pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, were he still among the living. Siri, come! Our haunt should be yours as I see it. Thì xinh gái quá. Oh, you're done well, lass. Dáng không chuẩn. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? Cameron. At Kaer Morhen. Witcher school there, aye? But they only took lads, as I recall. Liệu ngoại lệ. They made an exception for me. Right. Mean to say you're a she-witcher? Not entirely. The mutations, I was never subjected to them. But everything else I know, I learned from the witches there. Know any of them potions? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Egrin. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Nó mỉa mai phụ nữ. Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do at all. Có vấn đề gì à? Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine. To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not drink any more this night. You'll want your head about you. And we start at daybreak. Giờ chúng ta sẽ có một cuộc đua ngựa với cả ông Nam Tước. Các bạn được đào tạo ở trường dạy là Witcher. Cách hành xử rất là giống kiểu những Witcher làm luôn. The day dawns. Ready? As ever, first one to the tower. Nghe giọng Siri rất là hay á, cũng kiểu giọng lặng giọng Anh luôn. Come on, Siri, don't you embarrass us. Chết rồi. Ôi ơi, mình bấm nhiều nút shift quá. Sorry các bạn, mình bấm nhiều nút shift quá. Lỡ tay bấm 3 lần nút shift nên nó bị ra ngoài rồi. Mà không sao, chỉ mất vài giây. Có vẻ như dùng Siri cưỡi ngựa, cảm giác điều khiển nó dễ hơn. Nó không nắt léo như Gera thế nào. You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Thank you. What? Con gì đây? Another chance to win.
Chúng ta đánh nhau con gì đấy ta? She screamed like a À, mad. không đánh nhau. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Oh, Working on it. And making piss-poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry. I'll find Anna too. chúng ta vào việc chính luôn. So long. Ông ấy chỉ kể đến cái phần hay nhất và ông ấy dừng lại. Đúng là biết cách lợi dụng chúng ta. Mà đúng hơn là một cuộc trao đổi. Wait, Witcher! When you find my daughter, will you give her this? Cái con búp bê. A ragdoll. Uh-huh. Có vẻ như ông ấy muốn dùng cái vật đấy để hy vọng con gái của ông sẽ quay về. Con ngựa. Các bạn đi. What the fuck? Mày làm gì vậy? Lâu lâu nó bị ngáo thế. Mình nghĩ là mình thôi, để sau đi. Mình định mua một số đồ linh tinh nhưng mà thôi, chúng ta làm nhiệm vụ đi. Cái đấy để lúc nào mình kết thúc video thì mình sẽ làm sau, đỡ mất thời gian trong cái tập phim này. Hey there. Xem có cái điểm dịch chuyển nào. Xa lắc lơ luôn. Xa quá thể luôn. Là mỗi cái điểm này là gần nhất rồi. Đây. Ta có đây là gần nhất. Đến đấy phải chạy bộ vậy. Có con ngựa đâu? Còn đây, nó đây. Wow, cái cây bao nhiêu người bị treo cổ. Nó là cái thời xưa ở phong kiến ở châu Á làm gì có kiểu như này đúng không? Phong kiến châu Âu nó mới có kiểu giết người treo cổ, treo xác bao lâu. Bây giờ mình đang băng qua rừng để đi cho nhanh hơn. Bỏ qua bọn đấy. Ta chấp nhận phải đi băng qua rừng. Ồ, có vẻ xa quá nhỉ. Ôi chỗ này bờ sông. Đi kiểu gì qua kia? À đây có đường à? Đâu phải, phải đường ta. What? Từ mình xem lại. Mình nghĩ là đi sang kia đi thuyền.
Chắc phải đi thuyền vào trong cái thành này. Có đi thuyền không ta? Thuyền này để trưng cho đẹp à? Bo tay. Cái lối nào? Đây, rồi ơi. Kiểu chạy đường thẳng là không thể đến rồi. Ta bây giờ là đây nào? Con ngựa. Come on. Bỏ qua hết bọn quái vật. Con ngựa nó sợ. Đây là có đường rồi, mình đã thấy đường rồi. Let's go. Choked to death on 3 pounds of steam. Bọn lính canh này nó canh ở đây gắt gao ấy nhỉ. Mà chúng ta vừa được đưa cái giấy thông hành nên là cũng không lo lắng lắm. Halt! No passage. Case of the plague surface in the city or something? The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. À, tôi có giấy. Có. This what you mean? Mình không có quan tâm là trong thành có vấn đề gì. Mình chỉ tập trung vào nhiệm vụ của chúng ta. Missing a seal, the red one. Impossible. Department of Civil Defense forgot again. They're really off their heads these days. Happens, so be it. You may come through. Có thể lo lấy luôn cái giấy của chúng ta luôn à? Come through. Ok, thì bây giờ cổng thành đã mở và chúng ta có thể đi qua được. Tất nhiên là mình gọi con ngựa vào đi cho nó nhanh. Lại đây nào. Ngựa thân yêu. À, thằng này vừa nhổ bọt. Đậu phộng của nó kiểu mà nó kiểu thấy Witcher cái là chúng nó ghét. Do đầu game này có đoạn giới thiệu là có một người kiểu thuyết giáo ấy là không tin vào thánh thần với ở Witcher ấy. Các bạn để ý đọc lại cái phần đấy. Nó kiểu bài trừ phù thủy với cả dị giáo với cả Witcher. Mấy cái người thợ săn quái vật với cả phù thủy thực sự ấy. Không tin vào phép thuật. Như là đây rồi. Ủa? Con đó? Phải nhà này không? Ủa sao nó có cái dấu ở đây mà mình không thể biết được nó đi đâu nhỉ? Ông này à? Từng ra này nó không phải. What? À đây. Cửa là đằng sau không phải cửa đằng trước. I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek sent you, sir. How else would I know she was here? À, thì ra cái ông nông dân có một ông em trai là ở trong thành phố. Nhưng mà ông anh ở ngoài nông thôn. Ủa, con mèo nhìn trông hay vậy. Cho nó béo đấy.
Như con báo con đấy. You're looking for me, and who might you be? My father sent you? Yeah, to see if you're still alive and well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. Dạ cô đang rất lo lắng cho Got cô. every right to be angry at your father, but he's worried about you. I have a right. Thank you kindly. So good to have the approval of his hired thug. And my father worries only about what to get soused on next. He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you. Finding you and your mother, seems to me there's nothing more important to him now. I know evil men. He's not one of them. Shame he never showed such concern before. Especially for my mother. He made a mistake and knows that. I'm not defending him, just saying that maybe he's come to realize what he's done, and what you mean to him. Oh, wonderful. I'll bear that in mind. Did you really come all the way here just to tell me that? Để tôi nghe câu chuyện của cô Before này. I agreed to look for you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. Bây giờ ông Lanter đối xử hai mẹ con bà này rất là tệ. Quá tệ, người ta không thể chịu được, người ta phải bỏ đi. Chuyện gì đã xảy ra với mẹ cô? Wojtek claims your mother had strange marks on her hands, and that a monster dragged her into the woods. That true? We were riding towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so scared in my life. And that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. Sao mẹ cô lại bị sảy thai? I don't mean to pry, but I know your mother had a miscarriage. His doing? He shoved her, she fell. That's how it started. We were alone, no one to help. Blood everywhere. Worst night of my life. Sorry. Biết ngay mà. Must have been hard for you both. Cái chuyện sảy thai của bà ấy chắc chắn là liên quan đến cái ông Raving làm tước. that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her guts than bear another child from his seed. Rằng bà ta tự mổ bụng mình ra còn hơn là mang thêm một đứa trong ủa. Kinh khủng vậy sao? What do you do now? Find my mum. You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the eternal fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. What about your father? Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life? Forgotten it already. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer.
though I hear you're good at tracking things down. Này. Glad you know who I am. Haven't introduced yourself, though. Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the Bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a witcher to find his daughter. Interesting. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters. Unexpected from a witcher. I thought your mutations cleansed you of humanity. Stripped you of emotions. You don't need mutations to strip men of their humanity. I've seen plenty of examples. Where are you gonna take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience. When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Before you go, your father asked me to give you this. Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory. Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into. So long, and good luck. Thì mình vừa rồi mình tập trung vào đọc cái lời thoại của nhân vật thì chúng ta biết được là cái ông Lan Tước ấy, ông ấy cư xử rất là tệ bạc với cả vợ con ông ấy, nên là cả vợ cả con đều không thể chịu được nữa, người ta bỏ đi. Cái việc sảy thai của bà vợ là do ông Nam Tước ông ấy làm. Thì chúng ta đến đối thoại với con gái của ông ấy, thì con gái của ông bây giờ đang bị kiểu dạng như kiểu bị cuồng tín rồi, bị theo một cái giáo hội gì đấy, và chúng ta không thể mời về được nữa. Tức là bây giờ thì có đưa cái kỷ vật cũng không thể về nữa rồi, nên là có nghĩa là bây giờ chúng ta chỉ có đi tìm được bà vợ của ông ấy nữa thôi. Còn việc con gái của ông ấy không về nữa thì chúng ta phải báo cáo về cho ông ấy là con gái của ông ấy không muốn về với ông ấy nữa. Thì mình nghĩ là mình sẽ dừng cái video tại đây. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ nhấn like và đăng ký kênh của mình nhá. Đừng quên comment bên dưới để giúp mình có động lực làm những cái video sau. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye.